Hi, my name is Vic from Victos. Today I'm going to make the video to introduce you guys about the Apple Android CarPlay. So some people already know about this one, but some people still don't know what is it. Thì hôm nay mình là Việt Nguyễn, đại diện cho Victos sẽ trình bày cách sử dụng của cái Apple Android CarPlay. Thì có thể là một số người đã biết và có một số người không biết. Thì nhân tiện đây mình cũng làm một cái video sử dụng để mà mọi người hiểu thêm về cái CarPlay nó có những cái tính năng gì, hoạt động ra sao mà những cái người mà lái xe thì nên có. Thì first of all, I will turn on my car and you can see it on the screen. Whenever turn on, the screen will show up the navigation of the current map. It's called offline map. Thì đầu tiên các bạn sẽ thấy nó có một cái map. Cái map này là cái map build sẵn, đã có sẵn trong cái hệ thống Apple CarPlay, because it attached the GPS hardware on this head unit. Bởi vì nó đã có cái sẵn cái gọi là cái thiết bị GPS định vị trên cái kết nối với cái thiết bị CarPlay thế này, và nó đã có sẵn cái map, và nó sẽ locate cái địa vị trí của chúng ta. Thì hiện tại thì rất là tối, cho nên là mình sẽ bật đèn cho sáng lên tí để mà mình có thể thấy đường thao tác. Thì you can see on the screen. I forget one thing to say. At my current screen is 10 inch, the biggest one. Thì cái bảng của mình nó là cái bảng 10 inch, là cái bảng to nhất hiện tại bây giờ của cái Apple Android CarPlay. Cho nên là bạn sẽ thấy nó to, so you can see it's really big screen and it's cover a big section of the dashboard. Thì bạn sẽ thấy là nó sẽ che phủ một phần khá lớn của cái dashboard, nhưng mà nó cũng các cái nút bấm nó cũng hiển thị rất là rõ chút dưới này, và hai cái event xung quanh vẫn hoạt động tốt. Now I move the camera closer. Thì mình di chuyển cái camera gần hơn để mà các bạn có thấy cái nút bấm ở bên trái. Now you can see some buttons on the left hand side. So there's two buttons for the volume. Now if I want to increase the volume, I can decrease the volume by moving my hand on this. It's very sensitive. Cái màn hình này rất là nhạy cảm, khá là nhạy cảm. Mình chỉ cần đặt nhẹ tay thôi thì nó sẽ có thể nó đã work rồi. Thì bây giờ cái tính năng thứ hai là mình cứ thích đó là, so the second feature that I'm really like it, that is the music. Now I move back to the home page. You can see it, there's some main function like navigation, radio, apps, Bluetooth, and car setting. I normally go to apps
sorry, and connect to my phone. You see it's connecting, and my phone will show something like it will show some signal on my phone. Later when it connected, yeah, now it connected. You see there's arrows. Okay. Now try to listen some music on the car. The sound really clear and good. Nhạc thì khá là rõ và hay. Rồi một ngày trời không biến xanh, rồi một ngày hàng cây vắng tanh, và cơn gió vào mùa đông tới cuốn bay theo đám lá vàng rơi. Và còn này Now I move on to the next section. Like you can see the direction, the map, the Google map. Wait for a second. Now I stop the music. When I stop the music, I can move on my presenting. Otherwise, too noisy to say something. Sorry for that. You see on the screen. Normally, I have this map for direction. There are many features for that map because I addicted to the technology. So bởi vì mình rất là nghiện công nghệ cho nên là mình hay sử dụng cái map này á. Bởi vì nó có một cái chức năng khá là hay là mình có thể save lại được cái địa điểm mà mình thích, thì mình có thể chọn những cái địa điểm mà mình muốn đi, mình đã lưu hết cho đây rồi, mình không cần phải thuộc và không cần phải nhớ. So no need to remember where you want to go. Everything you need just a simple click. Thì mọi thứ đây gần như là chỉ là một cái chỉ clicking thôi và chọn. Besides, there's a void order. You can see on the screen there's a void order. You can see onto my hand. Sometimes when you're driving, you don't have hands to enter or licking something. You just say something and that's make it work. Bởi vì khi mà chúng ta lái xe đôi khi chúng ta sẽ rất là bận rộn và chúng ta có thể sử dụng cái nút này để trợ giúp. Now I will make a sample for you to see. Bây giờ thì mình có thể sử dụng, mình làm cái ví dụ cho các bạn xem nhé. Brisbane CBD. Sure, I'm setting your destination to Brisbane. Now you see on the screen, it's I want to go to the city, and the map will already receive my order and make a direction to the city. Thì trong cái ví dụ này mình đã đưa một cái câu lệnh là mình muốn đi đến city, thì cái map nó tự động nó hiển thị ra cái đường cho mình đến city. Các bạn có thể thấy là 16 phút 8 giờ 56 tối có mặt 15 cây km, và hiện tại là mình đang ở Pipeline Road, Long Funan Street. Thì cái chức năng này, chức năng voice order thì rất là good.
Ngoài ra thì mình hoàn toàn có thể sử dụng bàn phím. Now you can see we can clicking to what address we like. If we can say exactly what you want, so đôi khi là mình không thể nói phát âm rõ và đúng cái chỗ mà mình muốn đến, thì mình có thể sử dụng bàn phím để mà mình chọn cái địa điểm mình đến. Now nếu mà mình muốn thoát ra khỏi đây, yes, and there are many functions on the Apple CarPlay that you should play around. Và thực tế là có rất là nhiều chức năng trên cái Apple CarPlay này mà chúng ta nên thử nghiên cứu tìm hiểu về nó. Hiện tại thì mình sẽ không có đủ thời gian để mình nói hết. Bây giờ mình sẽ bật cái chức năng rear camera. Now I will move on the next section and show the example how to use the rear camera. Anytime when you want to do rear park, rear reverse, so just move the controller to the rear mode. You see the green mode, and my cursor R, and you can see the screen. They show up the lines. There's a lines of rear guys. Thì khi mà mình bật cái chức năng mình bật cái chức năng rear, cái chế độ mà di chuyển lùi á, thì nó sẽ bật cái camera lùi cho mình. And that's all my presentation. Thank you. Và đến đây là kết thúc cái trình bày của mình. Cảm ơn ạ.